Tối ngày 13 tháng 5 năm 2025, hàng ngàn người dân và du khách đã đổ về nhà hát lớn, Hồ An Biên, một trong 6 điểm bắn pháo hoa chính để hòa mình vào không khí thiêng liêng và sôi động chào mừng 70 năm ngày giải phóng Hải Phòng. Tại đây, một màn hình LED cỡ lớn được lắp đặt để phục vụ truyền hình trực tiếp lễ kỷ niệm 70 năm giải phóng thành phố và khai mạc lễ hội Hoa Phượng Đỏ 2025, sự kiện văn hóa lịch sử lớn nhất trong năm. Ngay sau buổi lễ là màn trình diễn pháo hoa tầm cao rực rỡ bên bờ hồ, như một lời chúc mừng thăng hoa dành cho thành phố cảng kiêu hãnh, nơi đã có những bước tiến vượt bậc trên hành trình đổi mới và hội nhập. Trong bài phát biểu xúc động và đầy cảm hứng, Chủ tịch nước đã đặc biệt nhấn mạnh tới giá trị con người Hải Phòng, những con người mạnh mẽ, bản lĩnh, sáng tạo và kiên cường, luôn sẵn sàng dấn thân vì sự phát triển của thành phố và đất nước. Người dân Hải Phòng không chỉ góp phần xây dựng quê hương mà còn là hình ảnh tiêu biểu cho tinh thần Việt Nam đổi mới, năng động, hội nhập. Đáng chú ý, Chủ tịch nước đã khẳng định mục tiêu phát triển Hải Phòng trở thành một trong những trung tâm hàng đầu châu Á, đồng hành cùng cả nước đưa Việt Nam trở thành quốc gia phát triển thịnh vượng. Với nền tảng con người chất lượng cao và khát vọng vươn lên mạnh mẽ, Hải Phòng hôm nay đang không ngừng chuyển mình, trở thành động lực phát triển của vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc và là niềm tự hào của cả dân tộc. Chúc mừng Hải Phòng, thành phố Hoa Phượng Đỏ, tiếp tục giữ vững tinh thần tiên phong, góp phần cùng đất nước viết nên những trang sử phát triển mới rực rỡ và bền vững trong tương lai.